Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Tàu châu cưới vợ xây nhà là ba việc làm lớn trong cuộc đời của con người, phải không các bạn? Trong đó xây nhà là một trong ba việc làm lớn trọng đại mà mỗi người trong chúng ta ai cũng phải thực hiện các bạn. Như vậy để xây nhà thì mình cần phải có một cái việc chuẩn bị rất là lâu dài các bạn. Đây chính là một cái việc mà nó cần nhiều thời gian và cần phải có một cái sự đầu tư nhất định, phải không các bạn? Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người một cái mẫu nhà cấp 4 theo phong cách bán cổ điển với cái chiều rộng mặt tiền là 5,5m và cái chiều sâu đó là 16m để gửi đến mọi người tham khảo. Như vậy là việc đầu tiên để chuẩn bị xây nhà là mình phải có cái khu đất để chuẩn bị xây dựng, phải không các bạn? Cái việc thứ nhì là dựa vào cái nhu cầu sử dụng công năng. Việc thứ ba là cái kinh phí mà mình có thể chuẩn bị đầu tư xây dựng. Tổng hợp ba cái yếu tố đó lại thì mình sẽ quyết định lựa chọn cái phương án, cái mẫu nhà cho mình, phải không các bạn? Lựa chọn một cái phương án nào cổ điển, bán cổ điển hay là hiện đại thì nó còn phụ thuộc vào ba cái yếu tố mà mình đã nêu trên. Trong đó cái yếu tố về việc đầu tư ở kinh phí xây dựng được xem như là một cái yếu tố rất là lớn, rất là quan trọng. Lựa chọn cái phương án nào thì nó sẽ phản ánh lên được cái tính cách của gia chủ, phải không các bạn? Phương án cổ điển, bán cổ điển hoặc là hiện đại. Như vậy là để tiết kiệm cái kinh phí nhất thì mình sẽ lựa chọn cái phương án hiện đại nha các bạn. Và trong cái mẫu nhà thiết kế này thì mình sẽ chia sẻ đến mọi người cái phương án hiện đại nhưng mà nó pha lẫn ở trong đó là một chút nét cổ điển của cái mái nhà hai mái nha các bạn. Cái chiều rộng mặt tiền là 5,5m nha các bạn. Chính vì cái chiều rộng mặt tiền này nó cũng khá là lớn, chính vì vậy mà trong quá trình mình xây dựng thì mình sẽ tốn nhiều cái kinh phí hơn là so với cái phương án mặt tiền nhỏ hơn hoặc bằng 5m nha các bạn. Vì định về phía bên xây dựng, nếu cái bước nhịp của mình ở trên 5m thì được xem như là cái bước nhịp nguy hiểm. Vì cái mẫu nhà này cái chiều rộng bằng tiền là 5,5m, chính vì vậy mà mình sẽ thực hiện cái phương án là nhà đôi nhằm giúp giảm cái chi phí về vật liệu cho cái ngôi nhà này. Nhà đôi là như thế nào các bạn? Nhà đôi thì nó sẽ được tách biệt ra làm hai phần không gian riêng biệt, là một cái dải không gian đó là phòng ngủ hoặc là những cái công năng như là phòng thờ, bếp, và cái dải còn lại thì nó sẽ phân ra làm những cái khu sinh hoạt chung như là phòng khách, phòng sinh hoạt chung và phòng ăn nha các bạn. Đó người ta gọi đó chính là nhà đôi. Mẫu nhà cấp 4 này được thiết kế đầy đủ công năng các bạn. Cái phần sảnh phía trước là rộng 2m, một phòng thờ, 3 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng khách, phòng ăn và một nhà vệ sinh. Kèm theo đó thì có một cái tiểu cảnh để làm một cái mảng xanh, cũng giống như là một cái không gian ở cái phía cuối của cái nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Mình chọn cái phương án cho mẫu nhà này là mặt nồi, mặt lõm các bạn. Mặt nồi thì nằm phía bên tay phải, còn cái mặt lõm tại cái vị trí sảnh thì nằm phía bên tay trái. Còn về cái phần mái thì sẽ được thiết kế là hai mái nha các bạn, hai mái phá cách, không có gây tim, nhằm giúp cho ngôi nhà này nó càng tạo nên một cái diện mạo mới mẻ và phá cách hơn nha các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 này nhé. Về cái chiều cao nền thì sẽ được thiết kế là 5 bậc tam cấp, tổng chiều cao nền là 750. Còn cái thân nhà là cao 3,6m nha các bạn. Còn về cái tổng chiều cao của cái mái nhà là 1,5m. Mặt tiền thì được thiết kế cũng rất là đơn giản các bạn. Phía bên mặt nồi thì sẽ được thiết kế là những cái chỉ vảy cá các bạn. Còn phía bên cái phần sảnh thì sẽ được thiết kế là một cây cột tròn giả đá cẩm thạch.
Cái mẫu nhà cấp 4 hai mái này thì mình sẽ chọn cái phương án là lợp tôn giả ngói nha các bạn, nhằm giảm cái chi phí tối thiểu xuống thấp nhất cho cái mẫu nhà này. Tuy nhiên trong cái trường hợp mà cái kinh phí của mình cao hơn nữa thì mình có thể chọn cái phương án là lợp ngói Thái hoặc là ngói Nhật, thì nó sẽ rất là đẹp và rất là cứng cáp cho cái mẫu nhà này nha các bạn. Được thiết kế đầy đủ công năng, từng cái công năng một đều được phát huy hết cái vai trò sử dụng của nó, và rất là rộng thoáng ở phía bên trong. Đây chính là cái phần cảm nhận của mình sau khi hoàn thành xong cái ngôi nhà này, kèm theo đó là cái màu sắc thì nó rất là trẻ trung và hiện đại. Việc lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt các bạn, đến từ cái phần quảng sân trước, cái phần sảnh và cái phần quảng đùi ở phía sau, phản ở phía bên trái và bên phải, giúp cho ngôi nhà này càng trở nên lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Và cái phần này mình cũng xin lưu ý đến là mọi người trong quá trình mình xây dựng thì mình cũng hết sức chú ý đến cái phần lưu thông gió và ánh sáng. Nếu bỏ qua cái phần này thì ngôi nhà của mình nó sẽ rất là bất bí và mình sẽ cảm thấy rất là tiếc khi hoàn thành xong cái ngôi nhà này. Về phần vật liệu thì gạch nền là mình sẽ chọn cho gia chủ này gạch nền 80-80 nha các bạn. Vì gạch nền 80-80 nó rất là hợp thời đại tại tới cái thời điểm bây giờ, và ẩn chứa bên trong đó là rất là nhiều những cái công nghệ hiện đại. Về cái phần cửa 4 cánh thì sẽ chọn là cửa nhôm Sinpha nha các bạn. Còn cửa sổ và cửa đi thì mình sẽ chọn cho cái gia chủ này là cửa nhôm Jinhua hệ 1000. Còn về cái trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao, dựng cách tại cái vị trí phòng thờ, phòng khách, khu vực bếp và phòng ăn. Còn lại 3 cái phòng ngủ thì sẽ được chọn là trần thạch cao phẳng, giúp cho ngôi nhà này nó hoàn thành cái công tác là trần thạch cao trở nên cứng cáp và tăng cái tính thẩm mỹ lên nha các bạn. Cái phần sảnh thì sẽ được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái phần sảnh trở ra phía sau đó chính là hai mái. Hai mái này là người ta gọi là hai mái lợp nha các bạn. Tổng diện tích xây dựng cái chiều rộng là 5,5 m, chiều sâu là 16 m, như vậy là nó là 88 m2 phải không các bạn? Và mình lấy cái chi phí của cái ngôi nhà này hoàn thiện là nó là 4 triệu 1 m2. Như vậy là tổng cái chi phí là 350 triệu phải không các bạn? Mình cũng có thể tách đôi ra làm hai phần. Về cái phần cái nhân công thì nó sẽ dao động từ 1 triệu trở lên 1 m2 nha các bạn. Còn về cái màu sắc phối cho cái ngôi nhà này mình thấy màu trắng đậm đền, còn cái màu nhấn đó chính là màu ghi tím nha các bạn. Màu sắc của cái ngôi nhà này thì mình phối theo chủ đích, còn nếu như gia chủ không có yêu thích cái màu này thì mình có thể chọn lại cái màu sắc theo phong thủy hoặc là cái màu sắc nào đó mà mình yêu thích để tiến hành phối lại cái màu cho cái ngôi nhà này, nó cũng sẽ rất là hợp lý. Còn về 5 cái bậc cái tầm cấp thì mình sẽ chọn là ốp gạch giả đá nha các bạn. Còn về cái chiều cao nền thì sẽ được chọn là ốp đá trẻ, nhằm giúp cho cái nhà này nó giảm cái chi phí xây dựng nhưng mà nó vẫn hoàn thiện và tăng cái tính thẩm mỹ lên. Để tạo một cái điểm nhấn và một cái bảng xanh cho ngôi nhà này thì ở cái phần mặt nồi mặt đọp thì mình sẽ thiết kế một cái bồn hoa để giúp cho cái ngôi nhà này nó có cái điểm nhấn và thu hút cái ánh nhìn của nhiều người hơn. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến quý vị bà con cô chú bác và anh chị có thêm một cái sự lựa chọn nữa về một cái mẫu nhà ở nông thôn với cái chiều rộng mặt tiền là 5,5 m và chiều sâu là 16 m để gửi đến mọi người tham khảo và lựa chọn trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây đã xin kết thúc và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video đằng sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người, vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể bộc bạch hết và chưa có thể trình bày hết để mọi người có một cái sự hình dung được tốt hơn về cái mẫu nhà này. Với một cái kinh phí vừa phải là 350 triệu, không phải là quá xa tầm với của nhiều người. Đây có thể nói là một cái lựa chọn về một cái mẫu nhà cho những cái gia đình trẻ rất là phù hợp, rất là rộng thoáng và rất là đáng mơ ước xây dựng ở nông thôn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cấp 4 ở nông thôn hai mái đây nha các bạn.